transverse aortic arch. Với chúng ta có cái flow đảo chiều ở trong cái phần quay động mạch chủ trục ngang nên là rất là hẹp. The finding of a small left ventricle with no inflow, a dilated main pulmonary artery, and 3 vesitracheal view is diagnostic of aortic atresia with mitral atresia, hypoplastic left heart syndrome. Đối với trong những cái trường hợp như thế này, chúng ta thì có thể thấy là chúng ta không nhìn thấy cái inflow ở đi vào trong cái vùng thất trái như này, thì chúng ta có thể cái tổn thương là có thể là teo tì cổ van hai lá cũng như là hẹp van động mạch chủ khít rất là nặng. Let me ask you a question. Tôi sẽ đặt cho các bạn một câu hỏi. Is this a hypoplastic left heart or a hypoplastic right heart? Thì đối với những cái trường hợp như này, các bạn thấy đây là thử sản thất trái hay là thử sản thất phải? This is the aorta. Đây là động mạch chủ. The chamber closest to the aorta is the left atrium. Và cái buồng tim mà nó gần với cái động mạch chủ xuống chính là nhĩ trái. This is the aorta. That's the left atrium. Therefore, that's the right ventricle. Vậy thì cái thất mà nhỏ đây chính là thất phải. What this video clip shows is the change in appearance of what you are seeing with the frequency of the transducer. Thế với cái ý nghĩa của cái khi mà giáo sư thay đổi cái hình ảnh chất lượng độ phân giải, đúng không? Thế là cái vai trò của cái tần số đầu dò thì chúng ta lựa chọn rất quan trọng. This is 15 megahertz. Trong trường hợp này chúng ta chỉ có 15 MHz thôi. I start with 5 megahertz. Tôi bắt đầu với 5 MHz. And look at the difference. I'll play it again. Các bạn hãy nhìn thấy cái sự khác biệt. 2 megahertz. Đây là trong trường hợp với 2 MHz. It's hard to see. Rất là khó để nhìn. To 9 megahertz. Nên chúng ta chuyển sang 9 ạ. It's now easy to see. Chúng ta nhìn thấy rõ ràng tốt hơn rất nhiều ạ. 15 megahertz. This looks like the second trimester. Nếu trong trường hợp chúng ta để 15 thì rõ ràng chúng ta nhìn cũng tương tự như là cái số quý 2. But I cannot see everything. Nhưng tôi chẳng nhìn thấy gì cả. This is a baby with pulmonary atresia with intact septum. Đây trong trường hợp này, các em bé là có thiểu sản của van teo tì của van động mạch phổi và vết liên rất nguyên vẹn. I cannot see the pulmonary arterial collaterals. Chúng ta hoàn toàn không nhìn thấy cái hệ thống tuần hoàn bằng hệ. Maybe they are not there. Có thể nó không ở đấy. Therefore, maybe I'm limited in what I can cancel the patient. Trong trường hợp này có thể chúng ta có thể hủy cái kết quả không làm cái bệnh nhân này nữa. This is the same patient at 30 weeks of gestation. Đây cũng là vẫn cái bệnh nhân đó ở tuần thứ 13. There is no right cardiac ventricle. Các bạn nhìn thấy hoàn toàn không có thất phải. But there are coronary artery to pulmonary circulation collaterals. Đây các bạn có thể nhìn thấy đây chúng ta có thể cái hệ thống tuần hoàn bằng hệ. This coronary artery to pulmonary circulation collateral. Yeah, it's the coronary system depending on right ventricle, right? Right Yes. ventricle coronary dependent system. Đối với trong trường hợp mà các cái thuật ngữ này hơi chuyên sâu, đối với những cái trường hợp mà can thiệp van động mạch phổi mà van động mạch phổi mà không có kèm thông liên thất đấy, có thể chúng ta gọi là vách liên thất nguyên vẹn, thì trong cái trường hợp đấy có cái tổn thương rất hay gặp. Đối với tim bẩm sinh chúng ta có gọi là tuần hoàn vành phụ thuộc thất phải. Nhưng đây là một cái dị dạng rất hay gặp, thì lúc đấy cái xoang vành nó không còn giải phẫu bình thường nữa, và cái cấu trúc vành đấy nó gần như là nó giãn và nó bù trừ cho cái phần tưới máu. Thì đối với cái trường hợp mà em bé có những cái tuần hoàn vành phụ thuộc thất phải thì tiên lượng sẽ rất nặng. Khi mà chúng ta mở thất phải ra thì em bé sẽ mất cung lượng tưới máu trong cơ tim. Trường hợp đấy tử vong rất là cao. Bad prognostic finding. Đấy, trong trường hợp này chúng ta có đây là cái tiên lượng rất là dè dặt. But I could not predict this at 12 weeks. I could not tell the patient at 12, 13 weeks this is a problem. Đối với trong những trường hợp như này thì chúng ta không thể nói trong cái trường hợp mà quá sớm, thì chúng ta hãy nên là sử dụng cái hình ảnh của tuần thứ 13. Is this a hypoplastic left heart or right heart? Đối với cái clip này các anh chị thử đoán xem là đây thiểu sản của tim trái tim phải ạ? Here's the aorta, left atrium. Để các bạn nhìn thấy chưa ạ? This is a hypoplastic right heart related to tricuspid atresia with VSD. Trong trường hợp này là trong trường hợp mà thiểu sản của thất phải có kèm theo teo thịt của và thiểu sản của teo thịt van ba lá, và cái thất phải nó được phiêu, nó được đổ đầy thông qua lỗ thương liên thất. You saw, I showed the case before, so keep going. Yes. Okay, what is the abnormality here? Các bạn nhìn thấy đây là bất thường gì ạ? Number one, the heart is big. Đầu tiên là chúng ta nhìn thấy là kích thước của quả tim nó lớn. The heart should occupy somewhere between a third to a half. This is occupying 2/3 of the fetal chest, and there's a pericardium, there's a pleural effusion. Thì các bạn có thể nhìn thấy đây trong trường hợp mà khi mà chúng ta so sánh tương quan với lồng ngực thì rõ ràng đây là một cái tim lớn mà chúng ta có kèm theo cả phải tràn dịch bằng phổi. So there are 3 problems. One, the heart is big. Number 2, there's regurgitation across the AV valve. Đấy, chúng ta nhìn thấy đầu tiên là chúng ta có quả tim lớn, chúng ta có cái dòng trào ngược của van nhị thất.
So you suspect when you see regurgitation that it's an AV valve abnormality, but look further. Nhưng chúng ta cứ nói có thể bất thường của cái van nhịp thất, vì chúng ta không nhìn xa hơn. The heart looks as though it's going very fast, Các bạn nhìn thấy nhịp tim nhanh lắm. but it's not. Bình thường nó không vậy. You're seeing red, blue, red, blue, red, Rồi blue, red, mình blue. nhìn thấy mỗi xanh đỏ tiến và lui thôi. So the semilunar valves are abnormal. The aortic valve is abnormal. The pulmonary valve is abnormal. The tricuspid valve and mitral valve are abnormal. This is a condition called polyvalvular dysplasia. Trong trường hợp này các bạn thấy về bất thường có thể nhiều van của cả van nhịp thất, của van động mạch chủ, của van động phổi. Thì đây là cái trường hợp mà chúng ta có dị sản của nhiều van. Typically associated with trisomy 18. Trong trường hợp này là rất là điển hình trong cái tổn thương trisomy 18. But we picked these up earlier. We picked these at 10 weeks. Thế cho nên là chúng ta nhìn lại. This is a 10-week chart showing bidirectional flow of three vessel tracheal view. Đây chúng ta nhìn thấy cái tinh thang 10 tuần, cái nhát cắt là 3 mạch máu. This is the features at 10 weeks and 4 days pre-NIPT. Trong trường hợp mà xương 10 tuần 4 ngày chúng ta có tăng của NT. And this is a very magnified image. This is not reversal of flow from obstruction. This is reversal because reversal of flow from obstruction is tiny. This is large volume reversal of flow in valvular dysplasia. Đối với các bạn nhìn thấy khi mà chúng ta nói về cái dòng phổi đảo ngược ở trong vào một cái cấu trúc mạch máu nào đấy thì thông thường cái phổi đảo ngược đấy nó rất là nhỏ thôi. Nhưng đối với cái trường hợp này thì cái phổi đảo ngược gần như nó rất lớn, nó chiếm toàn bộ cái đường kính cái thể tích của cái cấu trúc mạch máu đó, thì nó sẽ điển hình nằm ở trong cái trường hợp bệnh thiểu sản của van. The detection rate of this abnormality is very high. Cái tỷ lệ mà phát hiện thì khá là cao. This shows a common arterial trunk at 13 weeks. Và đây là cái trường hợp là thân trung động mạch ở tuần thứ 13. First you think tetralogy of Fallot because it's sitting over the septum. Cái đầu tiên thì các bạn có thể nhìn đoán thì có thể từ chứng Fallot, bởi vì thì có thể cái động mạch chủ nó đang cưỡi ngựa. But then you realize that there is a branch coming off the trunk. Khi bạn là mình thăm dò sâu hơn thì chúng ta có thể thấy cái mạch máu nó xuất phát ra từ thân trung. A strong association with 22q deletion. Đấy là chúng ta có thể có cái mối liên hệ rõ ràng rất là với cái mất đoạn của miễn sắc thể số 22 trên hình tròn đấy. This is the same patient showing you on 2D. Đây là cùng cái bệnh nhân đấy, nhưng mà chúng ta nhìn hình ảnh 2D. At first you notice there's left cardiac axis deviation. Đầu tiên chúng ta ấn tượng đầu tiên là cái tim thai nó lệch trục sang bên trái. You see the aorta sitting directly above the spine. Các bạn nhìn thấy lúc này trường hợp này cái động mạch chủ nó không lệch bên trái mà nó ngồi trực tiếp ở bên phía đằng trước của cuộc sống. It should be to the left of the spine. Bình thường là nó phải ở phía bên trái của cuộc sống. When you rotate the transducer to a 5-chamber view, you see the aorta sitting astride. Đây các bạn có thể nhìn thấy khi mà chúng ta lắc cái đầu giò đi thì chúng ta bộc lộ cái đường thoát của thất trái, thì chúng có thể nhìn thấy cái hình ảnh của động mạch chủ cưỡi ngựa. There and there, dextral position of the aorta. Cái động mạch chủ nó bị lệch sang phía bên phải. Number 1, tetralogy of Fallot. Number 2, double outlet right ventricle with subaortic VSD. And number 3 is common arterial trunk. Thì đối với cái trường hợp mà chúng ta thấy cái động mạch chủ cưỡi ngựa như này, chúng ta sẽ có 3 phương án. Đầu tiên là từ chứng Fallot, thứ hai nữa là thân trung động mạch, và thứ ba là thất phải đường giao để có thông liên thất ở dưới và động mạch chủ. This is another baby. Đây là một em bé khác. In-nuchal translucency. Chúng ta có em bình thường. When you switch the image, there's no cardiac axis deviation. Chúng ta nhìn thấy trục tim của em bé này bình thường. But in this case, it's a common arterial trunk, but it's coming out of the right ventricle. Đây trường hợp này cũng là một cái trường hợp thân trung động mạch, nhưng cái động mạch chủ lúc này nó không cưỡi ngựa nữa, và gần như là xuất phát hoàn toàn từ bên thất phải. 40% of common arterial trunks come out of the right ventricle. Đối với cái trường hợp mà thân trung động mạch như này thì có 40% là nó xuất phát gần như hoàn toàn từ bên thất phải. 60% are central over the ventricle. 60% thì nó ở giữa động mạch chủ cưỡi ngựa này. Another condition which the detection rate is close to 100% in the first trimester is absent pulmonary valve syndrome. Đến cái một cái tổn thương thứ hai mà gần như chúng ta phát hiện được 100% ở quý 1, đó là trường hợp là vô van động mạch phổi. In the second trimester of pregnancy, it is a very straightforward diagnosis. Đối với trong những cái trường hợp mà này chúng ta chẩn đoán được quý thứ hai thì rất là dễ. You see the bidirectional flow across the pulmonary valve, but the pulmonary artery is big in the second trimester. Bởi vì cái trường hợp này chúng ta rất dễ, vì bệnh nhân không có van động mạch phổi, theo cái flow nó đi vào dòng chảy trong động mạch phổi nó cứ đến từ nó lại trào ngược đến phải trào ngược. Thì quý thứ hai chúng ta có thể giãn rất lớn của thân trung động mạch phổi. In the second trimester, no, it may be a normal size pulmonary artery with bidirectional flow. Đối với trong trường hợp mà đối với quý 1 thì có thể là chúng ta không nhìn thấy cái kích thước nó chưa đủ lớn, nhưng mà chúng ta có thể thấy cái dòng chảy đúng là hai chiều bidirectional.
It shows the left and right pulmonary artery with the bidirectional flow. Dạ, các bạn có nhìn thấy đây là động mạch phổi trái và động mạch phổi phải. Các bạn nhìn thấy phổi xanh đỏ đấy đúng không ạ? Một cái dòng đến và vòng trào ngược gần như chiếm toàn bộ. Dilatation occurs later. Dạ, đúng rồi. Trong trường hợp này chúng ta thấy có giãn và trào ngược. But a very straightforward diagnosis in the first trimester. Dạ, chúng ta hoàn toàn với dị tật này chúng ta chẩn đoán rất dễ ở quý thứ nhất. AVSD. Chúng ta sẽ nói về tổn thương cái nhĩ tiết trung. From over 15 years ago. Dạ, cái hình ảnh gần như được tiến hành 15 năm trước. The images may be not very good, but it looks the same as 20 weeks, right? Dạ. Các bạn có nhìn thấy hình ảnh này 15 năm trước có thể chất lượng nó không có tốt lắm, nhưng mà rõ ràng là cái tổn thương chúng ta quan sát thường gần như là tương tự so với tuần thứ 20. This is an AVSD, but also with isomerism. Dạ. Đây là trường hợp mà chúng ta có cái nhĩ thất nhưng mà kết hợp với cái tổn thương đồng dạng, hội chứng đồng dạng. It's very important to split your screen and show the stomach on one side and the heart on the other. Yeah. Golden rule number 2. Dạ. Cái golden rule là cái quy luật vàng thứ hai là chúng ta buộc phải đánh giá cái nét cắt lên mực cao để chúng ta thấy là cái vị trí tương quan giữa động mạch chủ và dạ dày. Look behind the heart for anomalous pulmonary venous return for right atrial isomerism. Look for interrupted IVC for left atrial isomerism. Phụ thuộc vào vị trí chúng ta động dạng trái, động mạch dạng phải, chúng ta sẽ có bất thường hồi lưu của tĩnh mạch phổi hoàn phần hay là chúng ta có giãn nát của tĩnh mạch chủ dưới. This is a twin pregnancy. Đây là trong trường hợp mà chúng ta có cái thai đôi. Which is monochorionic, monoamniotic. Đây chúng ta là có một cái do một bồ mối đúng không ạ? This twin shows a normal 3-vessel view. Chúng ta có thể nhìn thấy đây một cái bất thường của cái nhát cắt ba mạch máu. This twin is abnormal. Một bên là bình thường với bất thường ạ. So this is a complicated pregnancy, monochorionic, monoamniotic with discordant cardiac abnormalities. Đây các bạn nhìn thấy là trong trường hợp như này là cái thai đôi một bánh răng, một túi ối, một bồ mối nhưng mà lại có một thai bình thường và một thai bất thường. Normal 3-vessel tracheal, normal 4-chamber. Đây chúng ta nhìn thấy cái nhai thai bên này thì chúng ta có nhát cắt 4 buồng bình thường và nhát cắt ba mạch máu cũng bình thường. Co-twin single ventricle with reverse curvature coming out of the right ventricle, transposed great arteries. Đấy, trong trường hợp như này thì chúng ta thấy là với cái thai thứ hai thì rất là phức tạp và có tổn thương một vùng thấp và chúng ta thấy là có cái bất thường của cái đại động mạch. I encourage you to read the paper we wrote on the boomerang side. Trong trường hợp như này thì trên các y văn các bạn có thể thấy người ta gọi là dấu hiệu boomerang. Which we published both in the first and second trimester. Đấy, chúng ta có thể quan sát thấy ở cái dấu hiệu của cái quý thứ nhất. It's a very powerful marker of TGA in the first trimester, more so than the second trimester. Đối với cái dấu hiệu boomerang này thì nó có giá trị tốt hơn là đối với quý 1 hơn là ở quý 2. It's the same patient at 28 weeks. Đây cùng là cái bệnh nhân đấy nhưng mà chúng ta scan ở tuần thứ 28. Single ventricle heart. Các bạn nhìn thấy tim một vùng thất. And 5-chamber vessels coming out in parallel. Là các bạn nhìn thấy đến lúc này chúng ta mới thấy cái dấu hiệu hai đại động mạch song song đúng không ạ? Đấy, còn đối với cái tuần quý thứ nhất thì giáo sư sẽ dùng cái dấu hiệu là boomerang sound. Detection rate of complex abnormalities in the first trimester was 60%. King's group Cincinnati. Đối với cái tỷ lệ mà khả năng phát hiện cái dị tật sớm với các dị tật nặng ở số 1 là lên đến 60%. Detection rate of this abnormality is close to 100%. Đối với cái trường hợp mà chúng ta thấy có cái tim lạc chỗ ấy, thì trường hợp như này thì gần đến 100%. This is pre and IPT at 8 weeks and 5 days. Đối với cái trường hợp này của cái thai 8 giờ và 5 ngày. And when you look, there's a single ventricle with 2 atria and bilateral hydrothorax. Đối với cái trường hợp như thế này thì chúng ta thấy là tim có một thất và có 2 tâm nhĩ và cái trường hợp này. And the heart is outside the chest. Tức là đây là tim nằm ngoài vùng ngực. Let's run the clip. Single ventricle. Chúng ta có tim một thất à? Atria. Có tâm nhĩ, 2 tâm nhĩ này. And the heart is outside the chest. Và cái trường hợp này thì tim phải nằm ngoài vùng ngực. Another example. Chúng ta sẽ có những ví dụ khác. Bilateral pleural effusions. Trong trường hợp này chúng ta có tràn dịch màng phổi hai bên. And the heart is pulsating outside the fetal chest. Và trường hợp này thì quả tim nằm ngoài lồng ngực. Most patients don't want a diagnosis at 13 weeks, they want a diagnosis at 10 weeks. This is a serious cardiac abnormality. Đối với cái trường hợp mà dị tật tim nghiêm trọng như này thì rõ ràng chúng ta không hề mong muốn chẩn đoán là tuần thứ 13 một chút nào mà buộc phải chẩn đoán sớm hơn là tuần thứ 10. Okay, so those are abnormalities which we expect high detection rate. Đấy tất là các tổn thương mà giáo sư vừa mới trình bày thì được xếp vào nhóm có khả năng phát hiện cao. The next abnormality we detect is sometimes. Cái trường hợp thứ hai thì đến với các cái tổn thương mà đôi khi là chúng ta có thể chẩn đoán được. This tricuspid valve
descending aorta, left atrium, right AV valve. Đây các bạn có thể nhìn thấy bây giờ chúng ta hình ảnh của quả tim của động mạch chủ xuống van ba lá. Đặc biệt là chúng ta hãy nhìn xem cái hình ảnh di động của cái van ba lá đấy. The movement of the valve is like a skipping rope. Các bạn có thể nhìn thấy cái dấu hiệu dây thừng ấy ạ. Khi mà mình chơi cái trò nhảy dây ấy ạ, thì có đây là cái hình ảnh mà di sản bất thường của van ba lá mà nó uốn éo, nó di động, nó lúc lắc ấy. This tricuspid valve displays that. Yes. This is Epstein's anomaly. Và bây giờ chúng ta sẽ đến một cái dị tật khác của van ba lá là tổn thương Epstein. The regurgitation is deep inside the right ventricle and the right atrium is enlarged. Đối với cái trường hợp như này chúng ta thấy vì nó hở ba lá rất là nhiều cho nên nó làm giảm cái thể tích của cái vùng thất phải và làm tăng cái thể tích của vùng thất phải. We also see this in the first trimester in association with Down syndrome. Rõ ràng là cái tình hình này của quý 1 thì chúng ta nghi ngờ liên quan đến hội chứng Down. We know the result because cell-free DNA, we've got a result of NIPT. Another example, tricuspid valve. Enlarged right atrium may be the first clue. Đối với cái trường hợp mà dị sản van ba lá thì chúng ta có thể quan sát cái dấu hiệu đầu tiên, đó là cái thực giãn rất là lớn của nhĩ phải. Regurgitation starts deep inside the right ventricle. Còn đối khác biệt với cái trường hợp chúng ta có bất thường của tổn thương van Epstein thì cái dòng hở, cái chân của dòng hở thì nó bắt nguồn từ sâu ở trong lòng của thất phải. No, this is a very old case of Epstein's in 2011. Đây là một cái ca rất cũ rồi, cũng là Epstein chẩn đoán từ năm 2011. But you can see the atrium is dilated. Các bạn nhìn thấy ở cái hình ảnh bên này cái nhĩ phải nó giãn rất là lớn. You can also see the tricuspid valve septal leaflet is stuck to the septum. Các bạn nhìn thấy cái có sự dính của cái lá vách của van ba lá vào trong vách liên thất. I'm just skipping some slides. What's abnormal in this case? Trong cái trường hợp này các bạn có thể thấy đây là tổn thương gì ạ? Giáo sư để chẩn đoán hay xin đọc các anh chị phát biểu rất sôi nổi ạ. Hẹp eo. The left common ventricle is smaller when compared to the right. Đấy, chúng ta thấy đập vào mắt đầu tiên là thấy là kích thước của cái vùng thất trái nó nhỏ hơn thất phải. In the third trimester of pregnancy, there is a difference between the two ventricles, right? The right ventricle is bigger, the left ventricle is smaller. This is common in the third trimester, right? Đây chúng ta thấy là đối với cái trường hợp mà xâm thai ở quý 3 thì lúc đấy cũng gần như nó với gần như về cái tim của người lớn rồi đấy. Của em bé sơ sinh ra thì lúc đấy cái kích thước của vùng thất trái thường nó sẽ lớn như phải. But in the second trimester of pregnancy, they are equal, but sometimes there's difference. It's okay. Đối với trong trường hợp quý 2 thì nó thường là kích thước của hai vùng thất này là thường là tương đương với nhau nhưng mà nó bình thường thôi. But in the first trimester, it is not okay. Đối với trong cái quý thứ nhất thì việc mà cân bằng kích thước của hai vùng thất thì là không ok một tí nào. Because the two ventricles are the same size, and the further you go back to 10 weeks, they are exactly the same size in 100% of pregnancies. There is never a difference. Very rare to have a difference of 12 to 13 weeks. Sometimes 20 weeks, common in the third trimester. It's very important to understand the principle of ventricular growth during pregnancy. So that means at the 10th week, so all the both ventricles are equal size. The first trimester should always be equal. Đấy, các bạn hiểu và giáo sư khẳng định một nữa là cái tầm quan trọng của việc là chúng ta biết về sinh lý sự phát triển về tương quan kích thước đối với các cái vùng thất. Thì đối với trong cái quý đầu tiên của thai kỳ thì kích thước của hai vùng thất này là tương đương nhau. So I see this pregnancy, I'm not happy. That ventricle is small. Đối với trong những cái trường hợp mà khi mình thấy là bất cân xứng giữa hai cái kích thước này là tới công chuyện rồi đấy. And this is coarctation. Nếu trong trường hợp này thì chúng ta có hệ eo động mạch chủ. But you can see in 2D, look again. Because when you go to the T-vessel view, you can see that the aorta is the same size as the SVC. Ok. Theo khi đối với trường hợp như này thì chúng ta hoàn toàn có thể nhìn được trên siêu 3D, nhưng cái dấu hiệu này rất là kín đáo khi mà chúng ta sweep đầu giò để đưa lên cái nhát cắt 3 mạch máu. Thì khi mà chúng ta so sánh kích thước thì kích thước của động mạch chủ chỉ bằng kích thước của tĩnh mạch chủ trên thôi. Golden rule number 3. Đây chính là cái tiêu chuẩn vàng số 3. The vessel closest to the trachea is almost always the transverse aortic arch. Đối với cái mạch máu mà gần nhất đối với cái khí quản thì gần như luôn là cái vai của chủ ngang đấy. There are one or two exceptions. I'll talk later. Có một vài ngoại lệ thì tôi sẽ nói sau. But this is very helpful. This is the transverse aortic arch. Đây chúng ta về cái quay động mạch chủ ngang đây. Hẹp eo ạ. Another case, left ventricle is smaller than the right ventricle. Một lần đây chúng ta nhìn thấy một cái ca khác, thất trái nó nhỏ hơn thất phải. This is
more subtle. The transverse of the three vessel view, the aorta is smaller than the MPA. Cho nên chúng ta sẽ nhìn thấy cái dấu hiệu đấy nó rất là nhỏ thôi, nhưng mà khi chúng ta nhìn nét các ba mạch máu thì chúng ta thấy là cái động mạch chủ nó nhỏ hơn khá nhiều so với cái thân động mạch phổi. It's almost the same size as the SVC. Gần như là cùng với cái kích thước của cái mạch chủ trên. This is 3D volume analysis, another coarctation. Chúng ta sẽ cùng đánh giá một cái ca thể đau động mạch chủ khác nhưng mà trên siêu 3D. But the discordance in the ventricles in this case is difficult. Cái ca như này thì nhiều lúc là nó dễ dàng một chút nào. Why? Tại sao? Because there was a VST. Bởi vì là trong trường hợp này chúng ta có thông thiên thất, rõ ràng là cái thông thiên thất nó đóng vai trò rất quan trọng ở ảnh hưởng đến lưu lượng săn và ảnh hưởng đến cỡ tương quan giữa hai vùng thất. The aorta you can see in the three vessel view is smaller than the SVC. Các bạn nhìn thấy thì cái dấu hiệu lúc này thì sẽ rất là quan trọng. Lúc này chúng ta thấy là cái đường kính của động mạch chủ khi chúng ta nhìn trên mắt các ba mạch máu nó còn thậm chí nó còn nhỏ hơn cả cái mạch chủ trên. And this shows us the transverse aortic arch is narrow with a big pulmonary arch. Một lần nữa trên ảnh 3D chúng ta thấy là cái qua động mạch chủ ra rất là nhỏ khi mà so sánh đối với thân động mạch phổi. This is a coarctation which was picked up at 9 weeks. Đây là cái trường hợp mà chẩn đoán hẹp eo động mạch chủ ở 9 tuần của anh chị tin đúng không ạ? Small left ventricle when compared to the big right ventricle with a big movement in Swiss to see. Các bạn nhìn thấy lần này chúng ta thấy là có MT lớn đúng không ạ? Và cái thất trái thì nó nhỏ hơn khá là rõ so với thất phải. The ventricles at 9 weeks should be the same size. Chúng ta nhìn thấy là cái kích thước của các vùng thất ở rõ ràng 9 tuần chúng ta nhớ là cái kích thước nó phải bằng nhau. Stop breathing for a second. 5. So overriding aorta. Đây chúng ta thấy có động mạch chủ cưỡi ngựa. A finding typical of totality. Cái rất hay gặp ở trong điển hình ở trong tứ chứng Fallot. Also, the strange configuration of the aorta referred to as the question mark configuration. Đây chúng ta sẽ cùng đánh giá về cái hình ảnh của động mạch chủ ở đây nó như nào ạ? Cái hình ảnh hình chấm hỏi đấy ạ. In the three vessel tracheal view, this is normal. In Fallows, this is the shape of a V. In Fallows, it's the shape of a Y because the pulmonary artery inserts proximally into the aorta. Các bạn có nhìn thấy là đối với cái nhát các mạch máu ở thông thường thì chúng ta có thể dấu hiệu Y sai. Còn như so với trường hợp mà dấu của Fallot chúng ta có dấu hiệu Y sai, chữ Y dài ấy, thì nó phụ thuộc vào cái vị trí kết nối của cái phần động mạch phổi, nó gần hơn khi chúng ta so sánh so với tương quan cái trước thành ngực đấy. The aorta is dilated and the main pulmonary artery is reduced. Cái bình thường thì thường là động mạch phổi sẽ cao hơn động mạch chủ đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta có đảo ngược lại kích thước của động mạch chủ cao hơn thân của động mạch phổi. But the Y configuration is very helpful. Để làm sao về cái này tại sao nó rất là quan trọng ạ? This is the dilated aorta. And this is the duct. Các bạn có thể nhìn thấy đây chúng ta có giãn của qua động mạch chủ. Chúng ta đây có nhìn thấy hình ống động mạch ạ. Golden rule number 2: split the image and show the fourth chamber on the left and the 3 VST on the right. Và cái tiêu chuẩn vàng, cái dấu nguyên tắc vàng thứ tư là chúng ta cũng phải chia đôi cửa sổ màn hình ra. Một bên chúng ta để cửa sổ 4 buồng, một bên chúng ta để cửa sổ nhắc cắt 3 mạch máu. Every sonographer in my practice has to produce an image of color with 4 chamber and the V-sign 3 vessel tracheal view for every patient. Đối với đây là chính là cái thói quen thực hành hàng ngày của giáo sư, luôn luôn có cái hình ảnh so sánh giữa nhắc cắt 4 buồng và nhắc cắt của 3 mạch máu như vậy để ở mốt Doppler. If you start on Monday morning with your first patient, show on color a 4 chamber and a V-sign 3 vessel tracheal view. After you've done 100 patients, you will then know, you will pick up most of major abnormalities of the outward tract. Đối với một lần nữa đây là một cái lời khuyên gọi là trong quá trình thực hành của giáo sư khi mà chúng ta bắt đầu bệnh nhân vào sáng thứ 2, chúng ta có scan hàng trăm bệnh nhân nữa đi chăng nữa thì hãy nhớ cái nguyên tắc vàng như này, luôn luôn là chia đôi màn hình, một bên là hình ảnh của lát cắt 4 buồng, một bên là lát cắt 3 mạch máu và có thải Doppler mỏng. This shows the question mark configuration of the aorta coming out of the left ventricle. Đây các bạn thấy nhìn thấy cái hình ảnh dấu hiệu dấu chấm hỏi ấy. Đây trong trình hình là hình ảnh cái động mạch chủ và nó đi ra từ bên thất trái. This was best demonstration with slow flow technology. Chúng ta sẽ có cái hình ảnh đẹp hơn rất là nhiều khi chúng ta sử dụng mốt dòng chảy chậm. In
It is not included in these your guidelines, but look at the LVOT, looking for aortic override. Hiện nay thì rõ ràng là cái hình ảnh cái mặt cắt của đường ray thất trái thì vẫn chưa được đưa vào trong guideline. Detection rate of tetralogy of fallow is about 40% in the first trimester. Cái khả năng mà tỷ lệ chúng ta phát hiện ra tứ chứng Fallow ở quý 1 là khoảng tầm 40%. So this is the second trimester showing override. This is first trimester showing override. Vậy chúng ta hãy cùng so sánh cái mức độ cưỡi ngựa hình ảnh cưỡi ngựa động mạch chủ ở quý thứ nhất và quý thứ hai. So your differential diagnosis of aortic override is 1. Tetralogy of fallow, 2. Double outlet right ventricle, and 3. Common arterial trunk. Một lần nữa giáo sư nhấn mạnh là khi mà chúng ta nhìn thấy cái động mạch chủ cưỡi ngựa, chúng ta chỉ có 3 dạng tổn thương thôi. Một là thân trung động mạch, một là tứ chứng Fallow, hai là thất phải hai đường da, ba là thân trung động mạch. Common arterial trunk is rare. Tetralogy of fallow is common. Nhưng mà chúng ta dựa đến xác suất đi, cái thân trung động mạch thì ít hơn, còn cái việc mà xác suất tứ chứng Fallow thì chúng ta gặp nhiều hơn rất nhiều. This shows you 6 cases of tetralogy of fallow with the Y configuration. Đấy, chúng ta giáo sư sẽ sao cho các mình nhìn 6 cái hình ảnh đều là tứ chứng Fallow, và một lần nữa nhấn mạnh cái dấu hiệu quan trọng của E side thay vì V side. I've done right aortic arch. You skip. Giáo sư đã nói về cái quay động mạch chủ quay phải là chúng ta sẽ bỏ qua. Okay, tell me what the problem is here. Các bạn hãy nói về cái bất thường ở cái hình ảnh sau này đi ạ. 10 years ago. 10 năm trước rồi giáo sư đã làm thế rồi đấy ạ. When you sweep to the 3 vessel tracheal view, you will only see two vessels. Is it 3 vessels? But when you sweep, you see 2 vessels. That's the first problem. Đối với cái ấn tượng đầu tiên chúng ta thấy khi mà chúng ta quét cái đầu dò lên cửa sổ 3 mạch máu, thay vì chúng ta nhìn thấy 3 mạch máu thì ở đây chúng ta chỉ nhìn thấy có 2 mạch máu thôi. But when you look at the heart, golden rule number 4, if you look at the interventricular septum, and this is the right ventricle, the direction of the right ventricle should be like so. Đây là cái quy tắc vàng thứ 5. Các giáo sư đang nhìn vẽ là đây cái hướng đi của cái vùng của hình ảnh mô tả của cái thất phải ấy. Tetralogy of fallow, it comes out in the reverse direction. Đối với trường hợp mà tứ chứng Fallow thì cái hình ảnh nó lại đi theo chiều ngược lại. And that's how you pick up tetralogy of fallow in the first trimester. Đấy là cái cách mà làm thế nào các bạn thì có thể nhận diện được nhanh tứ chứng Fallow ở trong quý 1. But there are other causes of this, but you need to look, does the vessel coming out of the left ventricle bifurcate? Đấy là cái trường hợp này, nhưng mà dĩ nhiên là chúng ta cũng sẽ còn một cái chẩn đoán phân biệt nữa. Thì chúng ta phải nhìn xem là các cái mạch máu mà đi ra từ thất phải, và nhìn xem là cái chỗ cái chạc 3 động mạch phổi như thế nào. You may also pick out the vessels coming out in parallel. Các bạn có thể nhìn thấy là cái 2 cái mạch máu mà nó đi ra một cái song song. This is in modern time, this is now 2020, much later, the technology is much better. Đây là cái hình ảnh mà thu nhận được vào năm 2020, có thể bây giờ thì cái hình ảnh nó còn đẹp hơn nữa. 2 vessels. 2 mạch máu. And the reverse direction of coming out of the right ventricle. Các bạn có nhìn thấy là cái hướng mà đi ra của cái thất phải nó chiều ngược lại so với hình vẽ lúc nãy của giáo sư. This is the right. This is the same patient looking with slow flow, and you can see the wide arch giving off 3 neck vessels. This is not the ductal arch, this is the aortic arch because the vessels are transposed. Đây là cái hình ảnh mà chúng ta sử dụng siêu âm dòng chảy chậm, nên chúng ta nhìn thấy đây rõ ràng là chúng ta nhìn thấy đây là khung động mạch chủ chứ không phải khung ống, bởi vì nó cho xuất phát của các cái mạch máu lên đầu. This is what a normal heart looks like on 4D stick. This is what a baby tetralogy of fallow looks like with stick. Một lần nữa các giáo sư để chúng ta so sánh đấy ạ. Đây cái hình ảnh phía bên trái là cái hình ảnh của một cái siêu âm stick ở em bé bình thường, còn ở phía bên kia bên phải là hình ảnh của em bé có tứ chứng Fallow. Pulmonary artery should cross the aorta. Chúng ta có dấu hiệu bắt chéo của 2 đại động mạch ấy. What's the problem here? Các anh chị có thể nhìn thấy tổn thương gì ở đây không ạ? Descending aorta, the left ventricle is small. Chúng ta xác định dựa theo quy tắc vàng là chúng ta đánh giá động mạch chủ xuống trước, chúng ta xác định đâu là thất trái thì rõ ràng đây là thất trái nó nhỏ.